Hôm nay chúng ta sẽ đi đến những cái bài toán cụ thể ở cái dạng thứ hai của phần ước chung lớn nhất. Đó là cho hai số khi biết sao tổng, hiệu, tích và ước chung lớn nhất của nó. Mình tìm hai số đó. Rồi đi đến câu A. Tổng hai số là 168. Cho hai số A, B thuộc anh L sau. Biết tổng là 168 và ước chung lớn nhất của A, B bằng 21. Người ta kêu mình tìm hai số đó. B, ước chung lớn nhất của A, B bằng 21. Ta đặt nữa. A bằng 21 x, B bằng 21 y với ước chung lớn nhất của x y bằng 1 và x rõ rệt. Như vậy thì ta có A cộng B nó sẽ bằng 168. Đó là đề bài người ta cho mình nha. Đây mình sẽ suy ra A 21x, B 21y. Vậy là 21x cộng cho 21y bằng 168. Tới đây thì chúng ta lập bảng. Chúng ta tiến hành lập bảng này. Từ cái cặp x y sao cho ước chung lớn nhất của x y bằng 1 và x nhỏ hơn y. Rồi các bạn thấy nè, x cộng y thì nó bằng 8. X nè cộng y bằng 8. Vậy từ đây các bạn sao? Mình có giá cái giá trị x bằng nhiêu? X thì nó thuộc 1 nè, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nó bằng 8 rồi không bạn? Nếu bằng 8 thì y bằng 0. Nhưng mà mình đã đặt là sao? A bằng 21x, B bằng 21y cộng với điều kiện AB nó thuộc anh đằng sau. Ước chung lớn nhất của y nó bằng 1, cho nên mình loại khả năng là y bằng 0, x bằng 0 đi nha. Rồi, tương tự thì mình cũng suy ra y nó cũng thuộc các giá trị 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Chúng ta lập bảng các giá trị đó đến tìm.
x bằng 1. Mình thử lần lượt nha các bạn. X bằng 1 nè, ứng với y nó sẽ bằng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thì x bằng 1 á, trường hợp x cộng y nó bằng 8 thì y nó phải bằng 7. X bằng 2 thì y nó sẽ bằng 6, bằng 3, 5, 4, 4, 5, 3, 6, 2, 7, 1. Tới đây thì các bạn thấy sao? Mình căn cứ vào cái điều kiện là ước chung lớn nhất của x y thì nó bằng 1. Như vậy thì mình sẽ chọn 17 nè. Cái này loại rồi nha. 35 nè. Loại nè. 53 được không các bạn? Nó cũng thỏa điều kiện gì? Là x ước chung lớn nhất của x y bằng 1, nhưng x nó phải nhỏ hơn y. Đây nó đã x lớn y rồi, mình loại. Rồi, như vậy thì sao? Mình có hai số. Từ đây mình sẽ suy ra giá trị ứng với x y, mình sẽ suy ra giá trị là AB. X bằng 1, y bằng 7. Mình sẽ suy ra bao nhiêu? X bằng 1, suy ra A bằng 21 và B bằng 147. Rồi, ứng với trường hợp x bằng 3, y bằng 5, mình sẽ suy ra A bằng 63 và B bằng 1, 0, 5. Như vậy thì hai số cần tìm AB là đấy, hai số A, B cần tìm là AB thì nó thuộc vào cái này 21, 147, 63, 105. Rồi, chúng ta đi đến bài 2. Câu B. Cho hai số A, B thuộc anh là sao? A nhỏ hơn B và A, B nằm trong cái khoảng 1, 1, 2, 10. Tìm AB biết. Hiệu là 84 và ước chung lớn nhất của AB bằng 12.
Rồi, cũng giống như bài trên. Thì ở đây chúng ta đặt A bằng 12x, B bằng 12y. Đấy, ứng chung lớn nhất của x y bằng 1, và x nhỏ hơn y. Như vậy từ đây ta có nè, các bạn thấy b lớn a nè, mình lấy b trừ a, ta có bằng 12 y trừ cho 12x hay là bằng 12 của y trừ cho x. Hiệu của nó thì nó bằng 84, nên mình bằng 84. Từ đây mình suy ra, lúc gọn các bạn chia hai đứa cho 12, mình suy ra là y trừ x bằng 84 chia 12 được nhiêu các bạn? Được 7 nha. Rồi bây giờ mình suy ra các điều kiện của nó nè. AB thì nó nằm ở trong cái khoảng là 1 cho tới 120. Vì mà A nhỏ hơn bằng 120 cho nên mình suy ra là 12x nó cũng nhỏ bằng 120. Suy ra x nhỏ bằng bao nhiêu bạn? 10. B nhỏ bằng 120, 12y. Y nhỏ bằng 10. Rồi, bây giờ các bạn thấy nè. Bây giờ mình liệt kê ra giá trị x nè thì nó thuộc vào cái gì? X bằng 0 y bằng 0 được các bạn? Không được nha. Tại vì ước chung lớn nhất của x nó bằng 1 nha. Như vậy x sẽ thuộc gì? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Y cũng thuộc là 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ở đây mình liệt kê là mình dựa vào cái điều kiện này, x nhỏ hơn bằng 10, y nhỏ bằng 10. Rồi bây giờ các bạn để ý nữa, y trừ cho x thì nó bằng 7. Từ đó mình sẽ suy ra cái gì đây? Y nó sẽ bằng là 7 cộng cho x. 7 thì có các giá trị từ 1 cho tới 10, cho nên mình suy ra là gì? Giá trị x thấp nhất đó là 1. Như vậy y nó phải lớn bằng 8. Như vậy ở đây mình bỏ hết các giá trị này, tức là y khả năng đó là bằng 8, 9, 10. Mỗi một giá trị y thì nó sẽ tương xứng với một giá trị của x. Như vậy từ đây các bạn thấy sao? Mình đưa ra các trường hợp, có 3 trường hợp nha. Đây chúng ta lập cái bảng nha. Giá trị y nè, giá trị x nè, y thì 8, 9, 10. 8 nè, 9 nè, 10. Ứng với các giá trị đó thì mình cũng tính ra giá trị của AB luôn. B. Rồi khi y bằng 8 thì các bạn thấy sao đây? Y trừ cho x thì bằng 7. Như vậy thì x nó sẽ bằng là y trừ cho 7. Như vậy thì x sẽ bằng bao nhiêu các bạn? 8 nè, trừ cho 7 nó sẽ là 1, 9 trừ cho 7 2, 10 trừ cho 7 là 3. Tương ứng với giá trị A mình có cái gì? A thì bằng 12x nè, và B bằng 12y nè. Như vậy giá trị A là ở đây thì nó bằng là gì đây?
là 12. X bằng 2 thì A là 24. Bằng 3 thì là 36. 12y 12 mà nhân cho 8. 12 là nhân cho 8 bằng 96. Rồi 12 nhân cho 9 bằng 108. 12 nhân cho 10 12 ơi. Tới đây chúng ta kiểm tra với cái điều kiện này các bạn. Ở đây viết lại cho bạn dễ thấy nha. Y trừ x bằng 7 nè ha. Rồi cái điều kiện là cái này là mình đặt là cái điều kiện là gì? Ước chung lớn nhất của x y thì nó bằng 1, x nhỏ hơn y ha. Rồi mình sử dụng cái điều kiện là ước chung lớn nhất của x y bằng 1 để mình kiểm tra là bằng 1. Giá trị này được không các bạn? Được nè nha. Một giá trị nè. Rồi y bằng 9 nè, x bằng 2 chúng ta cũng nhận luôn nè. Y bằng 10, x bằng 3 mình nhận luôn ha. Như vậy thì cả ba giá trị thì mình đều lấy hết. Từ đó mình kết luận vậy các cặp AB là 12, 96, 24, 108, 36, 120. Thỏa mãn đề bài. Ở đây các bạn có thể thử lại nha. Tức là mình lấy thì sao? Giá trị sao nè? Mình lấy là B trừ A nè. Các bạn kiểm tra với các bạn 84 hay không? Là B trừ A là 96 trừ 12 nè. Còn lại là 84 nè. Giá trị này bằng 84 luôn nè. Giá trị này bằng 84 nè ha. Rồi ước chung lớn nhất của AB bằng 12. Mình thử coi. AB là 12 thì nó bằng nhiêu? 1 nhân cho 2 nhân cho 2 bình phương nhân cho 3 ha. 96 là 48 96 như vậy thì nó bằng lại nhiêu? 2 mũ 5 nhân cho 3 ha. Rồi mình coi ước chung lớn nhất của nó là mấy? Ước chung lớn nhất của nó nè, nó là 1 nè nhân cho 2 mũ 2 nè nhân cho 3 như vậy bằng nhiêu bạn? Bằng 12 đúng nha. Rồi tương tự các bạn thử với các giá trị kia. 12 và 96 thì các bạn tìm ước chung lớn nhất của nó. Các bạn cũng có thể lấy con số lớn mình chia cho con số nhỏ. Nếu mà phép chia nó chia hết thì các bạn suy ra cái ước chung lớn nhất của nó. Ở đây thì là mình phân tích để cho các bạn mình nhớ lại. Rồi chúng ta đi đến câu C. Tìm hai số AB thuộc anh là sao? A nhỏ hơn B.
biết tích là 720 và ước chung lớn nhất bằng 6. Rồi, tương tự như vậy trên, chúng ta đặt A bằng 6x và B bằng 6y. Đấy, ước chung lớn nhất của xy bằng 1 và x nhỏ hơn y. Từ đó mình suy ra gì các bạn? Suy ra A nhân cho B nè, tích của nó nè. Bây giờ làm nhanh luôn ha. A nhân cho B nó sẽ là 6 x nhân cho 6y bằng 36 x y và bằng 720. Cho nên mình suy ra x y thì nó bằng là 20. Như vậy á thì cái cặp x y nó phải là ước của 20. Cho nên mình suy ra x y nó thuộc cái gì đây? Suy ra này. Rồi bây giờ mình liệt kê tất cả các tập ra nha. 20 thì bằng gì các bạn? Đó là 2 mũ 2 nhân cho 5. Như vậy thì nó bằng là 1 20 2 10 4 5. Mình lấy ngược lại luôn là 5 4 10 2 20 1. Rồi bây giờ các bạn nhìn nè, x thì nó nhỏ hơn y, như vậy thì mình loại nè. Rồi ước chung lớn nhất của y nó sẽ bằng 1. Ở đây ước chung lớn nhất của nó là gì? 10 chia hết cho 2 nữa các bạn, nên mình loại luôn nha. Như vậy thì giá trị y nó chỉ còn 2 trường hợp. Cho nên ở đây mình sẽ suy ra khi x bằng 1 nè, y bằng 20 thì ở đây mình sẽ suy ra cái gì đây? Giá trị AB nó tương ứng A thì nó sẽ bằng là 6x, như vậy nó bằng 6 và B nó sẽ bằng bao nhiêu? 6y, y bằng 20, như vậy thì nó bằng là 120. Rồi trường hợp x bằng 4, y bằng 5, mình cũng suy ra là gì? A bằng x bằng 4, A bằng 24 và B bằng y bằng 5, như vậy thì nó sẽ bằng là 30. Rồi chúng ta thử lại nha. Tích đây là 720 đúng rồi. Tích mình cũng coi luôn có 720 hay không. Đây các bạn nhân lên phần 3 720 nha. Rồi mình kiểm tra cái ước chung nhỏ nhất của AB. Ước chung nhỏ nhất của AB đây mình thấy 120 nó chia hết cho 6 nè, cho nên mình suy ra đây là đúng nha. Rồi mình kiểm tra đây, ước chung nhỏ nhất của AB thì mình có là 24 2 12 6 2 24 thì ở đây nó sẽ bằng là 2 nhân cho 3 30. Thì đây nó bằng là 2 nhân cho 3 bằng nhân cho 5.
Như vậy ước chung lớn nhất của nó chính là bằng với bạn 2 nhân cho 3 6, đúng nha. Như vậy thì mình lấy hết cả hai giá trị đó. Như vậy mình kết luận phải khi AB nó thuộc 6, 1, 20, 24, 30 thì thỏa mãn như vậy. Trên đây là ba cái dạng cơ bản nhất của cái bài toán về tổng, hiệu, tích và ước chung lớn nhất của hai số AB. Các bạn về mình coi kỹ là cái dạng toán này nha, để mình ứng dụng vô mình giải các bài toán nó phức tạp hơn trong cái chương trình mà mình thi vào lớp 10 ấy. Thì nó có một số bài số học nó cũng ứng dụng cái này để mình tiến hành mình giải. Bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Chào các bạn.